Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay có thí sinh được tổ chức một phòng thi riêng, vì cả điểm thi chỉ có duy nhất thí sinh này dự thi tổ hợp môn khoa học tự nhiên giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sáng ngày 26 tháng 6, tại điểm thi trường PTDT nội trú và THCS-THPT Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, thí sinh Dương Công Minh, học sinh trường PTDT nội trú và THCS-THPT Yên Minh, ngồi một mình một phòng thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dương Công Minh là thí sinh duy nhất của điểm thi này thi tổ hợp môn khoa học tự nhiên, lấy điểm xét tuyển vào đại học. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ với Lao động, Dương Công Minh cho biết, ngồi một mình một phòng thi, mặc dù có chút lo lắng, áp lực, nhưng em sẽ cố gắng giữ bình tĩnh, hoàn thành thật tốt các môn thi hóa học, vật lý và sinh học. Dương Công Minh tranh thủ ôn bài trước giờ thi các môn khoa học tự nhiên. Trước khi vào phòng thi, cô Nguyễn Thị Nhung, giáo chủ nhiệm đã gọi Minh đến bục chào cờ ở sân trường động viên em giữ bình tĩnh, hoàn thành tốt bài thi. Sáng nay tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Phòng thi chỉ có duy nhất một thí sinh. Nam sinh này tỏ ra khá căng thẳng khi bước vào phòng thi giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sáng nay, em sẽ thi các môn vật lý, hóa học, sinh học. Phía sau chuyện thí sinh một mình một phòng thi sau giờ thi môn toán chiều 25. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. 6. Dương Công Minh lọt giữa dòng người đổ ra cổng trường. Minh, dáng người nhông dỏng, gương mặt sáng, hớn hở khoe với mẹ làm được bài tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nguyện vọng của em là xét tuyển vào khoa Công nghệ Thông tin, Đại học Công nghiệp Hà Nội. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Nguyễn Văn Thành, hiệu phó trường PTDT nội trú và THCS-THPT Yên Minh cho biết, Minh là một trong những học sinh có học lực tốt nhất của trường. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điểm tổng kết năm học nào của em đều trên 8 phẩy. Tìm đến nhà của em Dương Công Minh, PV Lao động ghi nhận, sau bữa cơm tối, em xin phép bố mẹ lên tầng 2 ôn tập. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sách vở, bút thước, máy tính cầm tay, Minh mang ra đặt trước bàn học của mình. Em ôn luyện môn vật lý trước vì đó không phải môn thế mạnh. Em dành thời gian nhiều cho nó để cảm thấy tự tin hơn. Phòng học của Minh luôn sáng đèn những ngày này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc 21 giờ, bà Diễn, mẹ của Minh mang đĩa hoa quả lên bàn cho em. Minh không ăn và tiếp tục học, nhìn con cắm cúi ôn tập. Bà sốt, bà khuyên con trai ngủ sớm, giữ tinh thần thoải mái, chuẩn bị tâm lý tốt nhất trước ngày thi quan trọng, tránh lo lắng, căng thẳng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Minh từng bị chứng rối loạn lo âu, giọng bà Diễn trùng lại. Suốt những năm học cấp 3, Minh đều là một trong những học sinh tốt và có thành tích xuất sắc trong trường. Dường như ám ảnh việc bản thân phải học giỏi, phải đỗ đại học đã khiến Minh rơi vào trạng thái căng thẳng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước Tết năm nay, có một hôm khoảng 12 giờ đêm, Minh ngồi giữa phòng khách khóc nức nở. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Minh cũng không biết tại sao mình lại khóc và khóc từ khi nào, chỉ biết lúc đó mình thấy sợ. Lúc đấy cả gia đình tôi như hỗn loạn. Bố mẹ của Minh từng rất lo lắng khi biết em bị chứng rối loạn lo âu. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngay lập tức, tôi đưa Minh ra bệnh viện huyện, rồi viện tỉnh, rồi viện trung ương thăm khám. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bác sĩ chẩn đoán, Minh bị chứng rối loạn lo âu. Nếu không chữa kịp thời, Minh đã mắc bệnh trầm cảm. Bà Diễn nhớ lại cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà diễn nói thêm, sau đó, bà không tạo áp lực học tập lên Minh. Bà khích lệ con trai học tập, nhưng không đặt mục tiêu phải đạt học sinh xuất sắc, học sinh giỏi hay đỗ đại học. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Tôi cũng chủ động nói với cô giáo chủ nhiệm của Minh rằng, Minh đang rơi vào tình trạng căng thẳng, cho nên, những việc nào Minh chưa làm được ngay, mong cô giáo cho em nợ và Minh sẽ trả vào một thời gian thích hợp. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô đồng ý, bà diễn chia sẻ và cho hay, đến thời điểm này, con trai bà đã ổn định về tâm lý. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sáng nay, ngày 26 tháng 6, tôi sẽ thắp hương cho ông bà phù hộ cho con thi suôn sẻ, bình tĩnh. Mong Minh sẽ đạt được ước mơ trở thành kỹ sư công nghệ thông tin. Bà diễn rưng rưng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.